Nhà chị Lan ở quận Bình Thạnh, Sài Gòn. Một gia đình bình thường như bao gia đình khác. Chồng làm kỹ sư xây dựng, thường về muộn. Chị làm nội trợ, kiêm bán hàng online. Và thằng cu Bin mới lên 4 tuổi, cái miệng lúc nào cũng líu lo. Chiều hôm ấy, trời Sài Gòn mưa lất phất. Chị Lan dắt Bin đi siêu thị gần nhà, rồi cả nhà cùng đón chuyến xe buýt về. Xe đông nghẹt người, chỉ còn một ghế trống ở hàng giữa. Bin chạy ù đến, leo phốc lên ghế, rồi quay ra gọi toán. Mẹ ơi, có ghế nè, mẹ ngồi đi. Chị Lan mỉm cười, kéo tay chồng, anh Tuấn, đang đứng nép một bên. Chỉ có một ghế thôi con, mẹ với ba đứng được mà, con ngồi đi. Bin lắc đầu ngoằy ngoậy, đôi mắt tròn xoe nghiêm nghị như người lớn. Không được đâu mẹ, con là con trai, con đứng được, mẹ mệt rồi, mẹ ngồi đi. Chị Lan ngẩn người, chị nhìn anh Tuấn, anh chỉ khẽ cười, rồi cúi xuống xoa đầu con. Vậy thì mẹ ngồi nhé, con trai của ba giỏi lắm. Bin nhảy xuống, đứng nép vào chân ba, hai tay nắm chặt thành ghế để giữ thăng bằng. Xe lắc lư qua từng con đường quen thuộc của thành phố. Không ai nói gì thêm, nhưng không khí trong góc nhỏ ấy ấm lạ thường. Chị Lan ngồi đó, mắt long lanh, tay khẽ vuốt ve bụng, nơi đang có một em bé sắp chào đời. Chị nghĩ thầm, mình hạnh phúc quá. Về đến nhà, mưa đã tạnh, anh Tuấn bế Bin lên thì thầm. Ở nhà nhớ chăm sóc mẹ nghe con, ba đi làm rồi về sớm, hôm nay ba mua kem cho con. Bin gật đầu lia lịa, rồi chạy vào nhà ôm chầm lấy mẹ từ phía sau. Mẹ ơi, con thương mẹ nhất trên đời luôn. Chị Lan quay lại, nước mắt lăn dài. Chị ôm chặt con, rồi nhìn anh Tuấn, người đàn ông ít nói nhưng luôn âm thầm che chở. Không cần lời hoa mỹ, không cần những chuyến du lịch xa xỉ, hạnh phúc của họ nằm ngay trong những khoảnh khắc thế này. Một cái ghế nhường nhau trên xe buýt, một bữa cơm tối quây quần, một lời dặn khẽ khàng trước khi đi làm. Những năm tháng sau, Bin lớn lên trong sự yêu thương ấy. Cậu bé học được rằng mẹ là người cần được nâng niu, ba là người đang gồng gánh, và chính mình cũng có trách nhiệm giữ cho gia đình bình yên. Mỗi chiều, khi cả nhà ngồi quanh mâm cơm, tiếng cười vang lên, tiếng mẹ kể chuyện, tiếng ba hỏi han ngày của con. Tất cả đều giản dị đến lạ. Tết đến, mâm cỗ sum vầy, tiếng chúc tụng, tiếng lì xì, tiếng con trẻ reo hò, mọi thứ đều đong đầy. Và chị Lan thường nghĩ, hạnh phúc gia đình Việt Nam suy cho cùng không phải là giàu sang hay hoàn hảo. Đó là khi người ta biết yêu thương vừa đủ, nhường nhịn vừa đủ và không làm đau nhau quá nhiều. Phần còn lại, thời gian và tình yêu sẽ lo liệu. Hạnh phúc đôi khi chỉ là một cái ghế nhỏ được nhường nhau và một gia đình biết trân trọng nhau giữa dòng đời hối hả.